Lại một đêm lên đên nữa đã qua đi. Tôi thức dậy, mở cửa, ngó nghiêng qua cửa sổ rồi chạy ra ngoài. Leo thẳng lên cao nằm dài lười biếng, cầm ống nhòm soi vào trong bờ biển. Đằng kia là căn chòi lúc đầu của tôi. Ly ống nhầm mãi thì thấy thêm một thanh niên mặc độc nhất một cái quần đùi và chạy lon ton bên trong đó. Anh ta chạy đến và bế con Đô Đô lên và chạy đi mất qua bên kia đảo. Tôi chạy xuống ra cái chuồng gà phía sau thì thanh niên kia vẫn còn nằm trong đó cùng với những con Đô Đô. Mặc kệ anh ta, tôi lên thuyền lái phi tiếp, tách chiếc thuyền gỗ kia ra, bò ra xem xét một chút xem có làm hỏng gì hay không. Sau đó tôi lên thuyền lái đi tiếp. Lái thuyền đi ra khỏi vùng này để vòng lại qua bên kia đồi, hướng mà thanh niên kia đã chạy qua. Đến đầu sông, chạy ra mũi tàu. Cầm ống nhòm soi về phía xa thì đã thấy một căn chòi nhỏ, có ánh lửa le lói bên trong đó. Thấy thanh niên ấy chạy từ bên trái vào. Anh ta phát hiện và quăng dây trói con khủng long nhỏ đang đứng gần đấy. Hình như anh ta cầm ná để bắn. Được vài phát con khủng long cũng bất tỉnh. Anh ta chạy vào trong nhà làm gì đấy. Còn mỗi con khủng long nằm ở ngoài, một lúc nó cũng tỉnh dậy. Anh ta chạy ra hình như đang nói chuyện gì đó với con khủng long mới của anh ta. Tôi rút nỏ ra nhắm về phía căn lều đấy, bắn dỏ một phát. Trở vào trong thuyền, lái thuyền phi tiếp đến tiếp cận anh ta. Đến gần thì bị hai vợ chồng nhà chim mất nết cắn con đại bàng của tôi. Đâu có vừa, đại bàng của tôi cũng đánh trả. Đá phá chết tôi chạy ra khỏi buồng lái rồi đại bàng xuống cưỡi và đậu lại lên thuyền. Nhảy ra khỏi đại bàng thì rơi hẳn xuống nước luôn. Tôi cũng bước luôn vào trong, cầm nỏ ra đứng trước mặt anh ta xem xét một hồi. Hình như cậu ấy có vấn đề về giọng nói, có lẽ là bị viêm họng không nói được chăng. Cầm nỏ bắn xuống đất để dọa cậu ta lui về sau. Định lấy cái gì ra ấy? Thì ra anh ta sợ tôi hết tên nên đã vứt thêm bổ sung cho tôi. Cũng dễ thương đấy chứ. Tôi cất nỏ đứng nhìn xung quanh. Rương đồ bên cạnh nhà chỉ có toàn là gỗ. Cậu ta cũng đứng bên cạnh. Chạy vào trong nhà bế cho tôi con Đô Đô. Còn quăng cho tôi quả trứng, thêm một quả nữa, rồi một gói thịt nướng. Ấy khoan, dừng khoảng chừng 2 giây. Anh ta tưởng tôi là cướp biển chắc. Sao lại có bao nhiêu tài sản của cải lại vứt cho tôi hết thế này? Để chứng minh thiện chí, tôi mở hành trang, thấy còn dư thừa một cây nỏ tím. Tôi cũng vứt cho anh ta luôn, có khi nó sẽ có ích hơn khi ở trong tay cậu ta. Thôi đến đây thôi, tôi trở ra ngoài, cưỡi Harry lên lại thuyền, cầm lái thuyền xây đầu lại chuẩn bị rời đi. Thì chợt nảy ra ý định, tôi lôi thuyền vào sát bờ, chạy vào tìm kiếm anh ta. Gửi một lời nhắn rủ rê. Anh ta đứng yên suy nghĩ một lúc rồi cũng trả lời lại là đi anh dai. Thấy trong nhà lửa vẫn cháy phừng phực, tôi kêu anh ta vào tắt lửa đi để kẻo cháy rừng. Anh ta chạy vào tắt ngay lập tức. Tôi đi vào thuyền quay đầu lại thì thấy anh ta đứng yên. Tôi cũng hỏi anh ta đi nhanh thì anh ta trả lời rằng là đang thả tự do cho con khủng long nhỏ mới thu phục hồi nãy. Đợi anh ta một chút. Xong việc, vào lại trong thuyền. Tôi thắc mắc tại sao lại không mang theo Đô Đô. Thì cậu ta chạy nhanh ra phi thẳng xuống nước tìm kiếm cái gì đó và bảo là nó đang ở dưới thuyền của tôi. Xuống nước nhìn quanh cũng không thấy nó đâu. Thôi thì bơi lên lại thuyền. Hắn ngồi xuống cái ghế duy nhất của tôi leo lại lên cao để nhìn xem còn để quên gì không. Rồi vào trong mở tủ lạnh có thịt nướng vào. Tôi leo lại lên nóc và bắt thanh niên kia làm tài xế chở tôi đi. Tôi lại quên bén đi mất cái việc mời cậu ta vào bộ lạc, làm cậu ta không thể nào mở cửa vào được. Tôi đến cạnh mời vào bộ lạc nhưng cậu ấy không hiểu hay sao ấy, cứ làm việc gì đâu đâu. Đang cố ra hiệu để hướng dẫn, tự nhiên thanh niên cầm bản đồ ra rồi đấm vào vách kính. Nhận thấy bị thiệt hại, thú của tôi tưởng là đối tượng nguy hiểm nên đã bay lên và đá cho 2 phát. Tôi chưa kịp phản ứng gì, thanh niên kia đã ra đi. Ôi, người bạn đồng hành tôi vừa mới gặp được, vậy mà
Tôi sợ bị bắt, tôi lôi anh ta xuống biển để phi tang chứng cứ. Bơi lại lên thuyền, tôi chạy lên để cưỡi Harry xuống và sắp xếp lại. Nghĩ đến việc là ở thế giới toàn khủng long này thì ai mà biết được. Tôi lại bơi xuống kéo anh ta lên lại bờ. Quan sát tổng quan lần nữa, rồi anh ta từ đâu nhào đến. Sợ hãi tôi lui nhanh về phía sau. Báo thù chăng? Anh ta đến hình như mời tôi sát nhập vào bộ lạc của anh ấy. Nếu tôi đồng ý là sẽ mất đi quyền làm chủ bộ lạc. Đâu có dễ vậy. Đợi một lúc cho lời mời mất hiệu lực, tôi đuổi theo anh ta và mời lại vào bộ lạc của tôi. Trời mưa tầm tã, tôi gọi anh ta lái thuyền đưa tôi đi. Tôi muốn đi tiếp vòng quanh hòn đảo. Anh ta nói là sợ sẽ bị chết cống khi đi ngang qua vùng băng tuyết. Tôi cố trấn an anh ta rằng trong thuyền máy có điều hòa nên không sao đâu. Dù là tôi chẳng biết là có đúng hay không nữa. Nằm trên thuyền một lúc, tôi xuống cưỡi đại bàng bay lên cao vào trong đảo, ra hiệu cho anh ta tiếp tục lái thuyền đi tiếp. Tôi tấp ngang vào nhánh sông đi sâu vào bên trong. Ở đây có rất nhiều cây cối, có cả sông nước nữa, nhưng với cái thời tiết khắc nghiệt này luôn làm cho tôi nóng bức. Bay sát hồ nước cũng không tác dụng gì. Tôi bay lên cao khỏi ngọn cây. Một ngọn núi nhỏ phía trước hiện lên và có một con raptor máy đang đuổi cắn một con khỉ nhỏ. Tôi bay đến để gắp con khỉ nhưng lại hụt mất. Vòng lại gắp được con raptor lên và cắn hạ nó. Thanh niên kia báo hình như Huyền đã hết xăng. Tôi bảo sử dụng xăng từ máy phát điện. Sau đó tôi bay tiếp, đâm thẳng ra bờ biển phía trước. Tôi cũng đã thấy bóng dáng thuyền của tôi đằng trước. Tôi bay hạ dần độ cao xuống. Vẫn đang ở giữa hồ, không để ý thì đại bàng đã kiệt sức. Phía dưới mặt nước là một con cá mập đang nằm chờ sẵn, không thể nhảy xuống nên đành cổ vũ cầu nguyện cùng đại bàng cố gắng vào trong bờ. Cháu đại bàng nghỉ mệt một chút, rồi cưỡi đến gần nhặt cái rớp, biết ngay là đồ cùi mà. Tôi cùng đại bàng bay tiếp về phía trước. Hình như là đã bị Huyền bỏ xa rồi thì phải. Tốc độ của đại bàng quá thấp, cứ chậm rãi bay dọc bờ biển. Phía trước tôi cũng là một cái núi tuyết to, gần hết thể lực. Tôi đáp xuống đất, đang tìm kiếm đồ thì bị một con hú đánh lén, nhanh chóng đánh trả và tiếp tục bay đi tiếp. Bay mãi tiến đến thì cũng đã tìm được thuyền. Chắc thanh niên kia dừng lại để chờ tôi. Đáp xuống thuyền, thấy thanh niên kia cứ trần như nhộng. Tôi cũng mở đại bàng ra chế đại một bộ dấp sắt, lấy đưa cho cậu ta, thì cậu ta đã vui thấy rõ. Thấy mấy cái quặng gì đó nằm lộ thiên trên mặt tuyết. Tôi cầm cúp gỡ thử thì ra đó là quặng dầu. Thảo nào thấy quen quen lắm. Chạy về lại thuyền, tiếp tục để cho thanh niên kia cầm lái. Tôi cứ đứng trên nóc thuyền để quan sát xung quanh. Phía trong kia lốm đốm nhìn giống như là chim cánh cụt ấy. Trời cũng khá mát mẻ. Leo xuống đứng trên sàn thuyền, lên mũi thuyền đứng làm trò điên khùng gì đấy. Vì là lần đầu tiên được đứng trên thuyền được người khác chở mà. Tôi làm đủ thứ trò thì Huyền dừng lại. Đổi tay lái, tôi vào lái thuyền phi vào vị trí rớp tím vừa đi qua. Cập vào bờ, tôi chạy xuống thấy có quặng tinh thể, tôi cũng đập lấy một ít. Chạy sang mở rớp thì cũng có hai cái bản vẽ trong cũng xịn lắm. Xung quanh là những con cánh cụt bé tí đang đi. Mà bọn chúng hình như chỉ toàn là cánh cụt Barbie thôi, cứ đi lẹp bẹp trên mặt đất. Tôi chạy nhanh trở về thuyền, leo lên cưỡi đại bàng bay đi. Điểm đến là đảo cánh cụt ngoài xa, nơi tôi vừa đi qua. Đắp xuống thì cũng đã có cánh cụt lớn rồi. Tôi chế mới tên gây mê, lắp vào nỏ. Bắn phát nó đã bầm dập hết rồi. Chờ mãi vẫn không xỉu, nên bắn phát nữa thì nó cũng đi bắn muối luôn. Trời tuyết rơi khá nặng và gió hỏi vù vù qua bên tai. Sắp tê cống đến nơi. Tôi trở về đáp xuống thuyền, vào khoang lái, thấy thanh niên kia đứng đợi trong đó. Thấy mình trở về, thanh niên cầm lái tiếp tục đi tiếp. Chạy ra ngoài ngó xung quanh một chút là đã lạnh run hết cả người. Đang đứng ở mũi thuyền thì Huyền đã lao thẳng vào đá ngầm, kéo theo Harry của tôi rơi vào bên trong. Tôi chạy ra cưỡi nó lên thuyền, đóng cửa. Thanh niên tài xế kia đang ngồi co ro vì lạnh trước cái điều hòa. Tôi đi lắp một cái vách kính tam giác nhưng lại không khớp. Cũng kệ đi, có là được. Tôi tạm hai thanh niên kia cầm lái để đi tiếp về nhà. Bão tuyết cũng qua đi,
Tôi dừng lại định tháo dỡ cái kính lệch kia ra thì thanh niên kia cũng hồi được sức mà chạy ra cầm lái. Tôi vòng ra ngoài tháo dỡ rồi leo lên nóc thuyền đứng quan sát tiếp. Đứng mãi một hồi lâu thì cũng nhìn thấy được ngọn đồi nhỏ vùng đất của nhà mình. Vậy là đã kết thúc được một vòng quanh đảo. Chỉ ngắn ngủi 2 ngày mà tôi đã đi hết được một vòng quanh đảo. Tại sao hòn đảo này lại nhỏ đến như vậy? Đây là nơi nào? Làm sao để tìm hiểu nơi này đây? Thuyền cũng cập bến rồi, hơi sát. Tôi lái thuyền di chuyển ra một chút. Tiếp đến là dẫn thanh niên kia vào nhà. Để chào đón người mới, tôi cũng cho huấn luyện viên bào chúa giới thiệu một chút. Không biết cậu ấy đã hiểu chưa, nhưng tôi thì hơi bị nhức đầu rồi. Mà những con thú của tôi chỉ vừa mới ấp nở vài ngày trước, bây giờ chúng nó đã trưởng thành hết rồi. Quả là một thế giới kỳ lạ mà. Tôi chạy qua chỗ bào chúa lớn, mượn tạm cái yên, chạy đêm về cưỡi bào chúa mới lớn qua đứng sắp xếp cạnh cha mẹ chúng. Tiếp tục lấy yên đem qua lắp cưỡi con còn lại. Thanh niên kia thì đang kiểm tra đi dạo xung quanh nhà. Tôi cũng bảo anh ta đây là cái nhà kho nên nếu muốn ở riêng thì cứ xây nhà là được. Tôi chạy ra thuyền gọi Harry đi vào bờ. Rồi chạy vào tủ tìm kiếm lấy lông vũ, chạy đem về nhà kho, bỏ nguyên liệu vào để chế cái giường đôi. Trong lúc chờ đợi chế đủ polymer, tôi sang bàn chế tạo để chế tạo yên của bào chúa. Lấy 2 cái yên ra, uống ngụm nước. Tôi cũng lấy nốt cái yên voi cổ đại ra, đem lắp lên, tăng cho nó 1 điểm rồi cưỡi lên nó. Cũng kiểm tra chút kỹ năng của nó. Kỹ năng đầu tiên là hút quét về phía trước, đồng thời thu thập được khá nhiều trái cây. Kỹ năng 2 là quơ vòi về phía trước như là để tóm lên mục tiêu. Có sẵn tình nguyện viên đang đứng đấy, tôi cũng tém thử phát. Y chang tôi đã nói, nó có thể chộp được mục tiêu nhỏ và đặc biệt là nó có thể ném được mục tiêu lên cao, ra xa, quá đỉnh. Và kỹ năng cuối cùng của nó là rống lên, phun nước miếng nước mũi tùm lum đầy đầu nó và cả người ngồi trên lưng nó. Chưa rõ công dụng. Và đặc biệt nhất là có thể leo lên yên sau của nó đứng cầm dùi đánh trống. Có 2 cách để đánh trống. Cách thứ nhất là đánh theo nhịp điệu sẽ tạo ra hiệu ứng tăng cho những thú trong phạm vi vòng tròn đỏ xung quanh. Và cách thứ hai là đánh loạn lên, tất nhiên là sẽ không nhận được hiệu ứng tăng nhưng mà nó hay. Thôi đem nó về đứng sắp xếp cạnh phụ huynh của hắn. Tôi được dịp sử dụng cây roi tôi đã nhặt được trước đó. Hình như thanh niên kia hơi lì đòn rồi. Chạy vào trong nhà mở máy pha bi. Cũng đủ polymer, tôi chế tạo cây giường. Gọi thanh niên kia vào nhà, chỉ anh ta cái tủ công cụ để cần gì thì anh ta cứ lấy mà sử dụng. Ra máy pha bi lấy cái giường tầng đặt ra ngay ngắn. Thanh niên kia leo lên trước giành giường dưới. Tôi đành phải leo lên ngủ ở trên. Tôi cũng có chút khó ngủ, chạy ra ngoài đem 2 cái yên lắp cho 2 con bầu chúa mới, rồi trở vào trong nhà để chế một lô thuốc gây mê. Chạy ra đi lang thang một lúc thì trời cũng đã chiều tối. Chạy lên ngọn đồi nơi gió thổi mát mẻ nhất. Ra ngọn đá, đứng trên cao suy nghĩ một chút. Tôi phải tìm hiểu hòn đảo này bằng cách nào. Suy tư một lúc rồi tôi cũng trở về, ghé theo con voi trước mặt, leo lên và đánh trống bất chấp cái bụng đói. Tôi nhận được một hiệu ứng tăng gọi là chuẩn bị cho chiến tranh, mang lại cho tôi hiệu ứng hồi phục thể lực và bất chấp nỗi sợ hãi. Nhưng âm thanh lại quá nhàm chán. Như thế này nghe mới hay hơn. Trời cũng tối nhanh chóng, tôi cầm súng bật đèn lên để đi trở về nhà. Thanh niên kia cũng ngủ say lắm rồi, tôi cũng leo lên giường để ngủ. Một ngày nữa lại kết thúc.